Mời quý vị và các bạn cùng nghe đọc tập truyện Khi trái đất lên tiếng. Biên niên ký về những cuộc can thiệp âm thầm để bảo vệ trái đất. Lời giới thiệu. Có những câu chuyện nếu kể ra, người ta sẽ cho rằng đó chỉ là tưởng tượng hoặc sẽ yêu cầu bằng chứng. Nhưng nếu không kể, không ghi chép lại, đôi khi lại có lỗi với lịch sử. Và cũng có những trải nghiệm chỉ những người thực sự có mặt mới hiểu rằng ranh giới giữa thế giới hữu hình và vô hình đôi khi mong manh hơn một hơi thở. Series truyện này được viết dựa trên những cuộc trò chuyện và những lần xử lý sự việc có thật giữa một người được gọi đơn giản là thầy cùng những học trò bên cạnh ông. Tất cả diễn ra trong một căn phòng nhỏ nằm giữa một vùng linh địa của Việt Nam, nơi mỗi ngày chỉ nghe tiếng gió qua rừng, tiếng côn trùng trong đêm và những cuộc đối thoại kéo dài đến gần sáng. Ở nơi ấy, đôi khi họ chỉ nói về những điều rất đời thường, bữa ăn, giấc ngủ hay những người bệnh tìm đến để chữa lành. Nhưng cũng chính tại nơi đó, những câu chuyện vượt xa khỏi đời sống thông thường dần xuất hiện. Đó là những rung chấn địa chất chưa từng được biết đến. Là những dòng năng lượng kỳ lạ tồn tại sâu dưới lòng đất. Là những thành phố tưởng như đã lùi tàn nhưng bất ngờ hồi sinh mạnh mẽ. Là những thế lực vô hình đang tìm cách can thiệp vào vận mệnh của nhân loại, của trái đất và cả trật tự tự nhiên của vũ trụ. Và cả luật nhân quả, thứ tưởng như vô hình nhưng đang bắt đầu vận hành mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Luật nhân quả vốn là trật tự công bằng được kiến tạo từ thuở khởi nguyên. Thế nhưng suốt hàng nghìn năm qua, dòng vận hành ấy nhiều lần bị cản trở và thao túng bởi những thế lực ngoài trái đất, khiến trật tự tự nhiên của vũ trụ bị đảo lộn. Cũng vì vậy mà đã có những thời kỳ con người hoài nghi về nhân quả, khi kẻ làm điều sai trái vẫn thản nhiên sống trong xa hoa và đầy quyền lực, trong khi người lương thiện lại phải gánh chịu quá nhiều bất công. Không chỉ ở cấp độ cá nhân, có cả những quốc gia mang tham vọng bành trướng, thống trị, gây chiến tranh và áp đặt lên các dân tộc khác mà vẫn là cường quốc, khiến nhiều người tưởng rằng sức mạnh có thể đứng trên đạo lý. Cho đến hôm nay, khi những lớp màng dần được gỡ bỏ, bánh xe nhân quả bắt đầu chuyển động rõ ràng hơn, đưa mọi hành vi trở về đúng quỹ đạo của công bằng, đồng thời khôi phục lại trật tự vốn có của đất trời. Và còn có cả những câu chuyện về các cá thể ưu tú của nhân loại đến từ nhiều nền văn minh khác nhau, kể cả những tinh hoa từng được lưu giữ trong núi thiêng Kailash dưới trạng thái Somachi suốt hàng triệu năm, như những hạt giống được chuẩn bị cho thời khắc đặc biệt nhất của trái đất, và nay đã hiện diện tại Việt Nam. Thầy luôn nói, tin hay không là quyền của mỗi người, nhưng có những việc khi nó thực sự xảy ra, con người buộc phải nhìn lại tất cả những gì họ từng cho là không thể. Những quốc gia trong câu chuyện này được viết tắt, một số địa danh đã được thay đổi. Một vài nhân vật xin được ẩn danh. Đây không phải là những lời tiên tri. Đây là câu chuyện về những hành động can thiệp cụ thể, những tác động đã diễn ra trong thực tế và tạo ra các kết quả có thể nhìn thấy được từ một thực thể bậc cao mang quyền năng đặc biệt đã hiện diện trên trái đất bằng thân xác con người. Series này cũng không nhằm thuyết phục bất kỳ ai phải tin vào điều gì. Nó đơn giản chỉ là một biên niên ký về thời điểm trái đất bước vào giai đoạn bất ổn nhất. Nếu một ngày nào đó, những điều tưởng như phi lý trong truyện này lần lượt trở thành hiện thực, có lẽ khi ấy, người đọc sẽ hiểu vì sao mọi chuyện bắt đầu từ một căn phòng rất nhỏ ở Việt Nam. Tập 1. Việt Nam, vùng đất hồi sinh. Đêm đó trời rất yên, chỉ có cái lạnh nhẹ từ núi tràn xuống sau một ngày nắng gắt. Căn phòng nhỏ vẫn sáng đèn như thường lệ. Bên ngoài, tiếng côn trùng rã rít vang lên từ những bụi cây sau vườn. Xa hơn một chút là tiếng chó sủa vọng từ dưới xóm,
rồi nhanh chóng chìm vào đêm tối. Ngọc ngồi sát chiếc bàn gỗ cũ, trước mặt là cuốn sổ đã ghi kín nhiều trang. Chí và Toàn vừa từ Đà Nẵng trở về trong chiều, trên người họ vẫn còn nguyên vẻ bụi bặm sau chuyến đi dài. Hiếu ngồi cạnh cửa, liên tục kiểm tra điện thoại, vì cả ngày hôm đó mạng xã hội tràn ngập tin về lượng khách đổ về miền Trung trong dịp lễ. Thầy ngồi ở vị trí quen thuộc, một chiếc ghế tre đơn giản, một ly trà đã nguội bớt, khuôn mặt bình thản như mọi khi. Thu, Tuyết, Cường, Hoa và các học trò khác ngồi xung quanh thầy. Không ai nghĩ buổi nói chuyện tối hôm đó lại mở ra một câu chuyện lớn đến vậy. Ban đầu họ chỉ nói những chuyện rất bình thường. Người bệnh nào hôm nay đã đỡ hơn, ai vẫn còn mất ngủ. Mấy người nước ngoài vừa quay lại cảm ơn sau khi sức khỏe cải thiện. Rồi Chí bất ngờ nhắc đến chuyện ở Đà Nẵng, giọng anh vẫn còn nguyên sự kinh ngạc. Thầy ơi, riêng 4 ngày lễ vừa rồi, Đà Nẵng đón hơn 1.600.000 lượt khách thầy ạ. Hiếu ngẩng lên bổ sung, doanh thu hơn 5.000 tỷ đồng chỉ trong mấy ngày lễ, đông khủng khiếp luôn thầy, khách kín khắp nơi. Thu khẽ lên tiếng, thưa thầy, dạo này con thấy người nước ngoài đến Việt Nam ngày càng đông. Tin tức cũng nói rất nhiều về việc du lịch bùng nổ, nhiều người còn muốn ở lại lâu dài. Thầy im lặng vài giây, ông nhìn ra khoảng tối ngoài hiên nhà, rồi nói rất chậm. Những chuyện như vậy phải nói ra để người ta nhìn thấy những bằng chứng cụ thể. Những gì chúng ta làm không phải không có kết quả. Thầy nhìn các học trò một lượt, rồi nói tiếp. Các cô chú thấy cả đấy, thế giới đang đổ về Việt Nam ngày một đông hơn. Người ta thường lý giải bằng những điều dễ nhìn thấy như cảnh đẹp, con người thân thiện, văn hóa đặc sắc hay đồ ăn ngon. Nhưng đó chỉ là phần bề nổi thôi. Mọi người im lặng lắng nghe. Thầy tiếp tục. Điều sâu xa hơn mà họ chưa hiểu được là Việt Nam đang mang một nguồn năng lượng rất đặc biệt mà nơi khác không có. Đó chính là năng lượng của sự hồi sinh và tình yêu. Các học trò ngồi lặng đi một lúc rất lâu. Ngoài khung cửa, gió đêm thổi qua những tán cây, mang theo thứ âm thanh xào xạc mơ hồ như tiếng thì thầm từ rất xa vọng lại. Thu ngước lên nhìn thầy, ánh mắt đầy băn khoăn. Nhưng vì sao lại là Việt Nam hả thầy? Giữa rất nhiều quốc gia phát triển hơn, giàu có hơn, hùng mạnh hơn. Nhấp một ngụm trà, rồi thầy nhẹ nhàng cất tiếng, giọng trầm và chậm rãi. Các cô chú nhìn thế giới hiện tại thì thấy rất rõ mà. Con người đang mất cân bằng nghiêm trọng ở mọi mặt. Căn phòng im phăng phắc. Chiến tranh diễn ra ở nhiều nơi, hết cuộc xung đột này đến cuộc xung đột khác. Bom đạn, hận thù, tranh giành tài nguyên khiến con người ngày càng bất an. Ông dừng lại vài giây rồi nói tiếp. Thiên tai và dịch bệnh ngày càng cực đoan hơn. Động đất, sóng thần, cháy rừng, lũ lụt, hạn hán, thời tiết đảo lộn khắp nơi. Trái đất đang phát ra những tín hiệu mất cân bằng của chính nó. Ngoài cửa sổ, gió đêm bất chợt thổi mạnh hơn rồi lại lặng xuống. Nhưng điều đáng lo hơn cả là sự mất phương hướng trong tâm hồn con người. Có những nơi từng rất phồn thịnh, rất văn minh, giờ người ta sống trong một sự mệt mỏi kéo dài. Thầy nhắc đến châu Lục A cho một ví dụ rộng lớn. Ngay cả những vùng đất từng được xem là ổn định, phát triển phồn thịnh như vậy, nay cũng đang trì trệ. Người già sống trong cô đơn, than thở vì cuộc sống thiếu niềm vui. Người trẻ thì không ít người rơi vào hưởng thụ cực đoan, nghiện ngập, mất mục tiêu sống, không biết mình tồn tại để làm gì. Thu im lặng hoàn toàn. Những điều thầy nói không phải thứ quá xa lạ. Cô đã đọc chúng mỗi ngày trên báo chí, nhìn thấy chúng trên những bản tin quốc tế. Nhưng khi đặt tất cả lại cạnh nhau, cô bỗng cảm nhận được một bức tranh khác, một sự khủng hoảng sâu hơn rất nhiều.
Thầy chậm rãi kết lại. Nhân loại ngày càng mất cân bằng về tinh thần, cảm xúc và năng lượng sống. Rất nhiều nơi trên thế giới không còn đủ môi trường an lành để con người tự chữa lành, tái tạo lại chính mình nữa. Ngọc nhanh nhẹn hỏi, nghĩa là nhiều nguồn năng lượng tốt trên thế giới đã bị phá vỡ, cạn kiệt hoặc bị che lấp, đúng không thầy? Thầy nhìn xa xăm. Khi trái đất được tạo ra, nó vốn có những tầng bảo vệ tự nhiên, giống như cơ thể con người có hệ miễn dịch vậy. Chính những tầng bảo vệ ấy giữ cho hành tinh này vận hành cân bằng, nuôi dưỡng sự sống và ngăn những tác động xấu từ bên ngoài xâm nhập. Ông dừng vài giây rồi nói tiếp. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ đã có những cánh tay nối dài bên trong trái đất chủ động mở cửa. Hiếu khẽ rùng mình. Họ vì tham vọng quyền lực, lợi ích và sự thống trị đã dẫn những thế lực xấu từ bên ngoài vào can thiệp trái đất. Khi những tầng bảo vệ bị phá vỡ, năng lượng tốt của nhiều vùng đất bắt đầu bị hút cạn, bị che lấp hoặc biến dạng. Mọi người ngồi im, chăm chú lắng nghe như sợ bỏ lỡ từng lời. Tiếng thầy trầm xuống. Khi năng lượng của một hành tinh suy yếu, sự hỗn loạn sẽ xuất hiện rất nhanh. Chiến tranh, xung đột, dịch bệnh, thiên tai, động đất, sóng thần, rồi cả lòng tham và sự thù hận của con người, tất cả bắt đầu lan ra từ đó. Giọng thầy chậm và nặng hơn. Chúng không chỉ muốn con người đau khổ, mà còn muốn nhân loại mất cân bằng hoàn toàn về tinh thần, cảm xúc và năng lượng sống. Một khi con người sống trong sợ hãi, giận dữ, tuyệt vọng kéo dài, họ sẽ rất dễ bị kiểm soát. Ông dừng lại vài giây rồi nói tiếp. Và cuối cùng, điều chúng thực sự muốn là chiếm lấy trái đất này. Toàn khẽ hỏi, vì sao chúng phải làm như vậy ạ? Thầy đáp chậm rãi. Vì trái đất là nơi duy nhất hội tụ nguồn năng lượng nuôi dưỡng sự sống. Nếu kiểm soát được hành tinh này, chúng sẽ có đủ năng lượng để duy trì hệ thống của mình và tiếp tục đi nô dịch các thế giới khác. Mọi người im lặng. Thầy nhìn các học trò một lượt rồi nói chắc chắn. Nhưng Việt Nam vẫn đang giữ được một trường năng lượng rất đặc biệt. Người ta tìm đến nơi này vì vô thức cảm nhận được sự bình an, thấy lòng mình nhẹ hơn, ngủ sâu hơn, như được chữa lành mà chính họ cũng không hiểu vì sao. Thầy nhấn mạnh từng lời. Đó là năng lượng của hồi sinh và tình yêu. Không ai hỏi thêm gì nữa. Từng lời của thầy rơi xuống khoảng lặng trong căn phòng như những viên sỏi thả vào giếng sâu. Rất lâu sau vẫn còn nghe tiếng vọng. Ngoài cửa, gió vẫn thổi qua những tán cây như một lời cảnh báo rất xa từ không gian vô tận. Thu ngồi bất động. Cô nhớ đến những dòng người quốc tế ngày càng tìm đến Việt Nam nhiều hơn trong những năm gần đây. Có người đến để du lịch, có người đến để làm việc, có người chỉ nói rằng họ thích cảm giác ở đây, nhưng không thể lý giải rõ ràng vì sao. Như đọc được những suy nghĩ trong cô, thầy khẽ mỉm cười. Vì vậy mà ngày càng có nhiều người từ khắp nơi trên thế giới tìm đến Việt Nam. Chính họ đôi khi cũng không hiểu vì sao mình muốn đến, và vì sao đến rồi lại không muốn rời đi. Ngọc ngước nhìn thầy. Anh cảm nhận được tối nay câu chuyện sẽ không dừng lại ở du lịch hay kinh tế. Hết tập 1.